gần đây không? Anh ở trong khu này. Dạ. Chắc dự tính tới là anh chọn dòng Mitsu đúng không? Là mình có phân vân dòng khác không? Hả? Dự tính thời gian tới mình lấy xe. Mitsu Subaru coi thử. À, hai dòng đúng không anh? Dạ đúng rồi, Subaru thì giá cao hơn. Dạ. Nhưng mà anh lựa chọn sự tiết kiệm với cả nói chung là option mình mang lại vừa phải, mình lấy dòng này thì nó ok.